I'm Terry Pham, the International Elementary Principal here at True North International School. I welcome you today to discover what learning takes place in our early years preschool classroom. The most important thing here at True North is our early learners in our preschool class are prepared for grade 1 and beyond, providing opportunities for critical thinking skills, collaboration, self-regulation, social-emotional learning, fitness and wellness, and character development. Our students learn everything from English language arts, math, science, STEAM, art, music, living values, global citizenry, Vietnamese studies, as well as physical education class. All of these components are what make our learners prepared as lifelong learners. We incorporate our student learning outcomes in everything that we do with our preschool classroom. Tại True North School, khi chúng tôi thiết kế chương trình tiền tiểu học thì chúng tôi mong muốn là cung cấp cho các con được hai nội dung chính mà tất cả học sinh mà đang rất là cần đến. Đó là về mặt tâm thế đến trường và thứ hai là các kỹ năng của học sinh. Tâm thế đến trường đối với học sinh tiền tiểu học để chuẩn bị bước sang một giai đoạn mới, đó chính là tâm thế sẵn sàng vào lớp 1. Phần thứ hai chúng tôi mong muốn đó là rèn cho học sinh những kỹ năng rất cần thiết đối với học sinh chuyển cấp. Kỹ năng cần thiết của con ở đây quan trọng nhất đó là kỹ năng tự phục vụ. Thay bằng việc là ngày xưa các con cần phải được sự hỗ trợ chăm chút từ các cô giáo mầm non, thì bây giờ khi sang lớp 1 thì các con bắt buộc các con nên rèn kỹ năng tự phục vụ trong cả cái cuộc sống hàng ngày, từ việc chuẩn bị sách vở, từ việc các kỹ năng bản thân, và ngoài ra nó là tự học nữa. Đó là những kỹ năng mà chúng tôi thấy đó là cần thiết nhất đối với học sinh tiền tiểu học chuẩn bị bước vào lớp 1.